Preview. Chào mọi người. Khi mà tụi em coi video này có nghĩa là tụi em mới vừa join vô công ty hoặc là join vô công ty một thời gian rồi nhưng mà chưa được nghe anh nói chuyện trực tiếp về culture của công ty. Nên như vậy là again welcome aboard. Cả hai công ty ha, công ty ở đây có nghĩa là cả hai công ty, tên của nó tạm thời là IQ và Shekarawas. Tương lai anh không biết nó là tên gì, ví dụ SpaceX chẳng hạn, anh không biết. Ok, nhưng mà ý là cái tinh thần của công ty vẫn không thay đổi. Những công ty mà anh build thì cái điều quan trọng nhất, cái sứ mệnh của nó là inject intelligence into what doesn't have it. Tức là mình phải bơm những cái intelligence vô những cái ngành công nghiệp mà chưa có intelligence. Đó là cái mission của công ty hoặc nhóm công ty mà anh tạo ra. Thì để đạt được cái đó thì mình phải có culture, mình phải làm sao để mọi người cùng hiểu nhau, hiểu cái mission như vậy, cái mission của mình là quan trọng như vậy thì mình có thể cùng nhau giúp nhau để đạt được. Và ví dụ anh không để cái mission đó ở đây mà anh chỉ ghi là đó, tụi em sẽ thấy là Are you awesome today? Anh chỉ muốn là làm sao mỗi ngày tụi em hiểu cái mission đó và mỗi ngày tụi em tới công ty tụi em đều nói Today I feel awesome. Tới đây tôi rất là awesome, tao rất là awesome, tao cảm thấy awesome ngày hôm nay, tao sẵn sàng làm những cái điều này giống như là having fun thôi. Nó cũng chả phải là work gì. Giống như anh mỗi buổi sáng anh bước chân xuống, anh nằm chiếu thôi chứ anh cũng không có cơ hội bước chân xuống, nhưng mà ý là anh đứng dậy á, thì là anh đều nghĩ ok, hôm nay là ngày mới, mình sẽ build được cái gì trong ngày hôm nay. Đó thì anh muốn tụi em suy nghĩ về vấn đề này giống vậy thôi. Mình tới công ty để mình giúp build một cái future, một cái exciting future, một cái tương lai hấp dẫn, hào hứng mà nếu tụi mình không làm thì không ai làm hết. Đó, nên bây giờ mình phải làm. Ok, rồi lát nữa anh sẽ đi vào phòng khác, anh nói về từng điểm trong culture công ty. Rồi, chào mừng trở lại phòng meeting room. Ok, anh là Tùng, anh sẽ nói về culture của công ty, actually là nhóm công ty mà chúng ta đang tạo dựng ha. Bên này đã nói rồi, mission của công ty đó là inject intelligence into what doesn't have it. Và tức là mình tìm cái sự thông minh, những công ty mình làm mình phải tìm cái sự thông minh vào trong những cái ngành công nghiệp mà chưa có. Ok, cái lý do tại sao như vậy, tại vì có quá nhiều ngành công nghiệp nó cũ, giống như cả 100 năm không ai thay đổi, hoặc là mười mấy 20 năm không ai thay đổi hết, đúng không? Nó thiếu hiệu quả, nó không có exciting, nó thiếu hiệu quả, con người vẫn phải làm labor chân tay nhiều chứ. Rồi nó giải quyết vấn đề không có thông minh. Trong khi mình có thể tập hợp lại, mình tập hợp những người giỏi, thông minh, tại sao mình không đi crack những cái ngành công nghiệp đó. Ok, và chẳng qua thôi là một cái side effect thôi là mình sẽ có nhiều tiền, vậy thôi. Ok, đó, tức là mình đi crack hết những cái, mình tạo ra nhiều giá trị rồi xong cái happen là mình sẽ có nhiều tiền. Ví dụ như ngành quảng cáo vậy, Shekarawas vậy, mặc dù mục tiêu của mình là inject intelligence into what doesn't have it, đúng không? Và mình thấy là cái ngành quảng cáo, ok, nó ngành nhiều tiền đó, mình start với ngành quảng cáo bởi vì cái margin của ngành quảng cáo nó dày, đơn giản vậy thôi, được chưa? Đó, đó là lý do tại sao mà có công ty Shekarawas. Rồi sau này tại sao có công ty IQ, đơn giản là bởi vì mình có thể đem lại intelligence trong rất nhiều lĩnh vực, trong rất nhiều ngành công nghiệp với cái computer vision của mình, và sau này mình có thể làm được AI khác ngoài việc computer vision không nữa. Ok, về quảng cáo thì mình sẽ có đem ra những cái hiệu ứng quảng cáo mà exciting luôn, giống như mà mình có thể tưởng tượng ra mà không ai tưởng tượng ra, hoặc là những cái mình tưởng chừng là chỉ có trong phim thôi đó, mà mình có thể làm biến nó thành sự thật. Ok, mình phải bơm cái sự thông minh của mình vào, thì dốc đường tự nhiên cái mình làm cái điều đó, mình tạo ra nhiều giá trị, qua lời quay mình sẽ có nhiều tiền. Ok, thì đó là cái tiền không phải là thứ quan trọng, cái điều quan trọng nhất là mình build một cái tương lai, một cái future đẹp đẽ hơn, mạnh mẽ hơn, vui hơn. Ok, đó là lý do tại sao mình cần phải có mission và có culture công ty rõ ràng. Rồi, mission của mình vậy ha, là inject intelligence into what doesn't have it.
Rồi bây giờ các điểm coach anh sẽ walk through tụi em. Đầu tiên á, đó là number one, transparency, integrity. Don't do something that you will be ashamed of. Tức là cái sự gọi là transparency với integrity, nói chung lại kiện nó là nó minh bạch, nó là quân tử, nói chung nó là fair, đúng không? Đó, đừng có làm gì mà mình cảm thấy là xấu hổ, bản thân cảm thấy xấu hổ. Anh ví dụ ở Úc thì anh ở đó 8 năm, gần 8 năm, 7 năm rưỡi, thì có rất nhiều lần, ít nhất là hơn 2 lần anh để quên cái điện thoại ở ngoài công viên Sydney High Park. Anh để đó, anh đi cho đã luôn, 2 tiếng hồi sau anh nhớ ra chà đã quên cái điện thoại. Anh quay lại, nó vẫn nằm ở trên cái ghế đó. Anh đứng bên kia đường, anh thấy đối diện con bé kia nó ngồi đó chờ xe bus, nó bốc lên nó coi luôn, bốc lên coi xong để xuống lại gì chán. Tức là người ta không có cái ý nghĩ là sẽ lấy đồ của người khác. Ok, cái đó nghe nó giống như là khoa học viễn tưởng, nghe như chuyện cổ tích á. Hồi đó ở đây anh đọc ở về bên Nhật rồi này nọ, xe để ngoài đường này nọ, nói ui sao giống như cổ tích vậy, ở Việt Nam mình để nó tới mặt mẹ kính, đúng không? Nhưng mà ở bên Úc anh đã sống trong thế giới như vậy, thấy thiệt người ta như vậy, đúng không? Tại vì sao? Tại vì mọi người ở bên đó từ nét luôn nó được dạy rằng là đối diện phải của mình đừng lấy. Ok, đó nó được dạy như vậy, sống rất là fair với nhau. Ok, người ta không có làm gì mà unfair đó. Fair thì Việt Nam mình dịch ra giống như là sòng phẳng đó, tức là cũng phải là chơi đẹp mà đơn giản là sòng phẳng có fair này. Ok, thì anh về Việt Nam á, anh thấy xã hội Việt Nam mình nó tùm lum tà la thứ, đúng không? Nó nói chung nó dột từ nóc rồi đó, nên bây giờ người ta cứ làm ăn kinh doanh, người ta cứ nghĩ rằng là phải hối lộ, phải đút lót, rồi phải chộp giật lẫn nhau thì người ta mới thành công. Anh không thay đổi được xã hội Việt Nam, nhưng ít nhất là anh thay đổi được cái công ty, giống như cái xã hội thu nhỏ mà anh đang xây dựng, em hiểu không? Đó, thành ra ví dụ như là Secafast là cái ngành bán quảng cáo, thì trong cái ngành quảng cáo nó có cái điều giống như hay là luật bất thành văn là phải under table cho cái đứa mà chủ brand nó đi mua hàng, đúng không? Thì hồi xưa lúc anh mới mở công ty ở bên lúc đó văn phòng còn nhỏ, còn 4 người ở bên Lý Thắng, thì có bạn sale bạn vô, bạn cũng sale mãi không được, xong bạn nói anh là anh ơi tụi nó cứ đòi giống vậy, tụi nó cứ đòi under table nó thì nó mới mua quảng cáo, thì bây giờ sao? Chưa không, tuyệt đối không. Sau cái hồi đó bạn đó cũng có vẻ hơi upset chút, bạn nói ủa bây giờ anh muốn là hold cái culture của anh, hay là rồi công ty chết, rồi công ty sẽ chết, hay là anh muốn là anh flexible một chút để cho công ty sống, hiểu không? Đó, thì theo tụi em thì câu trả lời của anh là gì? Theo nè, câu trả lời của anh là vậy nè, công ty này làm không được, dẹp, hiểu không? Nếu bán hàng không được, dẹp, không bao giờ đi hối lộ ai hết. Ok ha. Lý do tại sao? Tại vì anh bay 7.000 cây số từ Úc về đây, không phải anh mở ra một công ty mà để mà anh sống không phải đúng với con người của anh, để mình mở ra một công ty mà không có fair, hiểu không? Mà chơi những điều tricky bẩn thỉu để làm gì? It doesn't worth it, nó không có đáng giá của cuộc đời của mình, hiểu không? Tụi em như vậy, tụi em sau này tụi em sẽ thấy có những thứ là làm những chuyện bẩn này nọ này, nó không đáng giá cuộc đời của mình đâu ha, đừng làm. Thành ra là anh sẵn sàng dẹp công ty luôn nếu mà phải làm những chuyện đó để mà survive ha. Đó, thì anh cũng hy vọng tụi em cũng vậy ha. Tụi em ví dụ như tụi em làm việc với bây giờ mình làm chung với nhau, đúng không? Giả sử sau này mình có cái chuyện gì đó xảy ra, ví dụ thôi mình không nói trước được thì mình cũng phải fair với nhau. Ví dụ vậy, sale thì không có ví dụ mà đi ra ngoài để lấy khách, sale lead chẳng hạn, rồi lập đem vào công ty mới là giống vậy. Dev thì không có chơi soft skill của công ty đi làm chuyện gì đó, em hiểu không? Đó, giả sử giống như tụi em muốn làm cái gì đó mà tụi em nghĩ là có thể sử dụng resource của công ty thì tụi em có thể bring up với anh, hai bên có thể thảo luận được, hiểu không? Là ok là benefit sẽ chia nhau như thế nào, ok? Nhưng mà point đó là đừng bao giờ làm những việc mà kiểu như là mình phải chịu mình nghĩ là bản thân mình biết là mình sai mà mình hay nghĩ là ok mình người Việt Nam mình hay cái dùng mà kết quả cuối cùng để biện minh cho cái hành động đó, nó là not it. Ok, không cần phải làm vậy.
không cần phải làm vậy. Mình hoàn toàn có thể đạt được kết quả tốt mà cái hành động của mình nó vẫn sạch sẽ, của người quân tử đàng hoàng. Ok ha. Nên giả sử tụi em có quên tất cả gì thì về culture công ty mình nhớ điều số 1: đừng làm cái gì mà bản thân mình cảm thấy xấu hổ. Ok, anh không làm gì mà bản thân anh cảm thấy xấu hổ đó, cho khách hàng, cho công ty, cho tụi em ha. Đó. Ok rồi. Mà anyway, tức là ý là transparency và integrity nha. Tại vì lỡ mấy một số bạn kêu kiểu cái này em làm vậy mà em đâu xấu hổ lắm. Tại em quen làm vậy rồi, hiểu không? Đó, đừng có vậy. Ok ha, là mình nghe thẳng. Rồi, điều số 2 đó là there's nothing impossible ha. Đối với nhóm công ty mà anh build thì anh muốn tụi em nghĩ về nó như vậy. Không có gì impossible. Tại sao? Tại vì anh đâu có kêu tụi em đi mổ não đâu, anh đâu có kêu tụi em đi phóng tên lửa lên vũ trụ đâu, hiểu không? Đó. Khi nào mình thành công ty SpaceY chẳng hạn, nó thay vì SpaceX, SpaceY chẳng hạn, thì mình may ra mình làm những cái điều có thể impossible. Còn những thứ mà hiện giờ anh kêu em đang giải quyết, anh kêu em giải quyết và anh cũng cố gắng giải quyết, là nó những vấn đề rất là possible, rất là trong khả năng, trong tầm tay của mình. Khó, chưa ai làm, nhưng không có nghĩa nó là không thể làm được. Tất cả nó chỉ boils down xuống những cái nguyên tắc cơ bản thôi. Như Elon Musk có nói, cái gì mà không có vi phạm first principle, tức là không vi phạm về mặt vật lý, không vi phạm về giống như cái quy luật tự nhiên đó, thì mình hoàn toàn làm được. Okay. Thì nên anh muốn tụi em là có cái tinh thần là giống như hacker gì đó, tức là mình hack có nghĩa là gì? Hack có nghĩa là ok, mình không làm được việc đó một cách nhanh chóng, nhưng mình có thể work around, mình sẽ tìm cách, mình sẽ đi vòng qua, mình lấy được. Ví dụ như sale chẳng hạn, sale nói bây giờ em không có contact của ông giám đốc công ty gì đó, đúng không? Thì bây giờ em không sale được. Đó là bạn đã chấp nhận impossible rồi. Bạn đó chấp nhận cái tinh thần là cái này impossible đó. Nhưng mà không, ví dụ hack, đúng không? Mình suy nghĩ thôi, bây giờ ví dụ cần contact của ông đó, đúng không? Thì bây giờ ông đó ông sẽ liên hệ với ai? Ông đó từng liên hệ với ai? Ví dụ ông là giám đốc một hãng lớn gì, đúng không? Thế nào cũng có ông có cái hội, ông chơi với những ai? Hội giám đốc của ông là ai, đúng không? Rồi lính của ông, người phó ngay lập tức report với ông là ai, đúng không? Rồi cái người đó chơi với ai? Rồi dần dần đó làm sao mình 2 hay 3 contact mình có thể tới được cái người đó, là tới được ông đó, đúng không? Là khoa học đã chứng minh rồi mà, với 6 cái bắt tay là mọi người trên thế giới đều có thể biết nhau qua 6 cái bắt tay thôi, không nhiều hơn. Ok. Thành ra ví dụ đó là một cái ví dụ về giả sử trong lĩnh vực kinh doanh sao cũng không có gì impossible. Còn ví dụ trong dev, đặc biệt là trong dev, cái tinh thần này thật ra lâu từ dev qua, nếu đứa nào làm dev rồi qua sẽ biết. Tất cả có mẹ gì mà trong source code, trong việc làm của mình mà nó có cái gì impossible đâu, tức là tụi em chỉ cần thêm thời gian thôi, đúng không? Đơn giản là vậy. Giả sử bây giờ build cái app đó bằng ngôn ngữ hiện tại, ví dụ bằng C cộng không được, quên bằng Java không được, đúng không? Thì bây giờ em đổ qua React hay gì đó, đúng không? Rồi hoặc là ví dụ như là nhận dạng mắt người nhận không đúng thì giờ, đúng không? Thì bây giờ ok, mình có thể thêm những chuyện khác, ví dụ nhận dạng nguyên cả body, rồi xong từ đó mới làm cái đó như là một cái add-in feature để nhận dạng mặt người, đúng không? Không có cái quái gì mà trong những công ty này làm gì impossible. Tại vì nếu mà impossible thì anh đã không kêu tụi em làm rồi. Đơn giản anh không muốn là suicide, tức là không muốn tự tử, ok? Không muốn dẫn tụi em vô con đường mà không có đầu ra. Ok, thì anh cũng có gì xin nữa. Rồi, số 3, no politics, no bullshit. Ok. Rồi bullshit có nghĩa là gì? Là tối ngày cứ nói mình đẻ ra cái meeting để mà nói về cái meeting tiếp theo. Ok, đó là big corp đó là cái kiểu của mấy thằng big corp mà gọi là mấy thằng chuyên môn kiểu IBM đó, tức là mặc đồ vest rồi này nọ, thắt caravat rồi này nọ, hiểu không? Tối ngày cứ vô cái họp đâu làm cái gì đó. Thì đó là bullshit. Ví dụ trong dev thì tụi anh hay xài cái sprint, đúng không? Sprint để làm gì? Để mà cứ hết 2 tuần, hết 1 tuần hoặc 2 tuần là một cái chốt chặn, đó là mọi người report
chắc mọi người làm được tới đâu. Ok, và nếu mà sprint nào mình cũng stuck ở một problem thì thực ra mình đang bullshit, đúng không? Nếu mình stuck ở một problem đó là mình phải tìm cách giải quyết cái đó, mình phải chẻ nhỏ vấn đề ra để mình làm, hiểu không? Hoặc là mình phải thay đổi cái cách tiếp cận, hoặc là mình ask for help từ ai đó, chứ mình không thể là cứ buổi meeting nào mình nói mình đang làm cái đó không có progress, hiểu không? Đó. Còn politics là sao? Politics ví dụ như là hai ông leader A, leader B, leader team A, leader team B, thì hai bạn junior ở dưới cái follow leader của mình, mà mặc dù thấy là ok, giả sử như là hai bên rõ ràng mình thấy leader kia nói có vẻ có lý, cái phương pháp của ông kia áp dụng có vẻ có lý, mà tại vì mình follow ông này bởi vì mình không thể làm kiểu kia, đó là politics. Hay là ví dụ trong kinh doanh đó là sale với marketing chẳng hạn, bên marketing cứ nói là nhờ tao đem lead về mày mới sale được, bên sale nói mày giỏi mày đem lead về, mày không đi sale đi thì làm sao mà có ra đơn hàng, hiểu không, ra order. Thì đó, nó cứ cái kiểu là mình biết rằng á mình nhường chút thì cả công ty sẽ đi tới phía trước đó, mà mình không nhường bởi vì mình có ego là bản ngã của mình sợ sai, mình sợ mình thừa nhận mình sai, mình thừa nhận mình sợ mình sai thì mình mất mặt với lính mình mất mặt với lại cấp trên của mình, đúng không? Nhưng mà tụi em đừng có vậy, tại bản thân anh là CEO công ty mà anh còn thẳng thắn thừa nhận những cái gì mà anh sai mà. Hay là ví dụ nếu mấy đứa này học spin 1-2 lần tụi em sẽ để ý là anh nói là theo cái hướng đi đó là vậy đó, anh nghĩ rằng như vậy đó, thì một bạn nào đó khác phản đối không, đó là phải làm cái hướng kia kìa, sau anh nói ok, anh hy vọng là anh sai, hiểu không? Tức là anh hy vọng là anh sai có nghĩa là bạn kia đúng, nếu mà bạn kia đúng mà cả mà cái việc đó nó đạt được hiệu quả tốt hơn, ok thì đâu sao đâu, hiểu không? Cái mục đích là mình move forward, mình có được kết quả tốt hơn, mà là nó là giống như là chân lý vậy. Giống như tụi em đứng trước khoa học, tại vì anh là scientist, gốc anh là scientist, đúng không? Đó thì hồi xưa anh học cũng vậy, anh đi làm nghiên cứu cũng vậy, đứng trước chân lý, sự thật chân lý thì ông giáo sư hay là PhD hay là một đứa sinh viên năm nhất bình đẳng như nhau thôi. Tại vì thật ra là mấy cái đó nó đâu có nói dối đâu, hiểu không? Thành ra nếu mà mình có sai mình che giấu rồi này nọ, hồi rốt cuộc nó cũng lòi ra thì không có vấn đề gì hết. Tức là mình sai rồi xong lần sau mình đừng có lặp lại cái sai lầm đó thôi, ví dụ vậy, hiểu không? Đó, mình rút kinh nghiệm để mình biết tại sao mình đừng lặp lại sai lầm, đơn giản thôi, chứ không có việc gì mình phải sợ tôi nói ra tôi sai rồi mất mặt gì hết, không? Ok, đó nên vậy là được đó politics. Khi mà tụi em có thể tụi em thấy vấn đề này không bao giờ xảy ra công ty này, hiểu không? Tại sao anh Tùng lại nói? Tại vì anh hedge trước, tức là anh phòng bị trước, hiểu không? Tụi em cái việc mà tụi em không thấy nó bao giờ xảy ra trong công ty này, tại vì anh rất là kỹ, anh đưa nó vô culture giống vậy rồi nên tụi em sẽ không thấy. Nhưng ví dụ tụi em vô big corporate nào tụi em làm tụi em sẽ thấy. Mà anyway, những công ty mình biên mong muốn nó sẽ lớn thì nếu mình làm không kỹ thì nó sẽ ra đi rồi. Number 4, anh nhớ number 4. Ok, number 4, professional. Theo cái nghĩa là ok, đây là cái nơi mà mình tới nơi để mình làm việc, mình giống như sport team vậy, professional sport team. Ok, mình support lẫn nhau, mình là đồng đội. Please, nó không phải là cái nơi để tụi em dating, để kiểu như công ty gia đình. Ok, đây không phải là công ty gia đình, không phải một nhóm làm việc gia đình. Nó có, tức là dĩ nhiên professional thì có nhiều yếu tố trong đó. Ví dụ tụi em làm phải đi làm phải đúng giờ, không cần đi học phải đúng giờ, đi làm không nhất thiết phải đúng giờ lắm. Ok, nhưng mà khi critical thì mình phải đúng giờ. Ok, trong những cái chuyện đó ha. Ví dụ như đi học mà đừng để ai chờ. Còn ví dụ bạn nào làm operation bên xe ca chẳng hạn, là tài xế tới mình phải tới, mình phải làm đúng giờ. Đấy, nếu như hễ mà đã hẹn với ai là phải đúng giờ. Ok, đó là yếu tố nhất. Còn ví dụ còn quay lại cái chuyện là dating là đó. Tụi em có biết lý do tại sao nó dating không? Tại sao chi phối? Đúng, chính xác. Tức là khi mà có emotion vô rồi, các cái quyết định của tụi em sẽ bị ảnh hưởng. Ok, mà anh
ví dụ nha, đó vậy nè, không có khi là tụi em không phải là sếp đây nhân viên đâu, mà tụi em vậy nè, hai bạn dev ví dụ vậy, hai bạn dev cùng đây bạn kế toán, ví dụ vậy ha. Rõ ràng là không ai là sếp hết, nhưng mà bây giờ bạn kế toán chọn bạn A, chọn bạn B, ok, ví dụ là nha, không nói chung đó. Sau cái rồi mai mốt cái bạn B là thù ghét bạn kế toán với thù ghét bạn bạn B, được chưa? Thành ra làm việc hai ông không có hợp tác với nhau, mặc dù trước đây hai thằng làm việc với nhau rất ăn ý, tự nhiên bây giờ cái nhỏ kia chọn kia, tao ghét tao làm việc nữa, hiểu không? Đó thì tụi em còn trẻ, có thể là tụi em không control được feeling đó. Nên bây giờ cách tốt nhất là sao, là tụi em cứ dùng mấy cái app mà Tinder hay là Badoo rồi tùm lum la lên đó, tìm chiếc cá gì gọi là người ta gọi là plenty of fish in the sea, có rất nhiều cá ngoài biển, hiểu không? Đừng câu trong cái ao này ra ngoài biển câu thiếu gì cá ngon, ok. Trai gái gì đều vậy đó, hiểu không? Đó để mà chi, để cho nó cảm thấy tức là mình cố gắng giữ mọi thứ là professional. Và ví dụ trai gái thì tụi em phải chú ý, mà các bạn phải làm riêng một cái chủ đề riêng về làm sao để nhận ra đấy chỉ là thính, không có thơm đâu đó. Rồi tiếp theo là làm sao để thả thính đó, mà ở chỗ khác không phải ở chỗ này, ok, mà các bạn sẽ làm riêng chủ đề đó. Tại vì anh cũng 30 mấy tuổi mà giờ anh cũng chưa có vợ, mà anh cũng có mười mấy mối tình đầu rồi, tình nào cũng đầu, ok ha. Nên bây giờ là mấy quan sẽ nói chủ đề riêng, tại vì anh cũng hiểu là người ta làm việc chung nhau thì người ta hay có nảy sinh tình cảm là chuyện tự nhiên, nhưng mà tụi em phải biết cách kiềm chế, ok, nhất là người trẻ. Rồi anh nói, anh cũng để một cái là khi nào mà mình lên hơn 50 headcount, nếu mà tốc độ tăng trưởng của tụi em đem revenue giống vậy thì anh nghĩ chắc là mai mốt tới đó sẽ sớm. Nhưng mà anyway á, là luôn luôn khi mà giả sử mà mai mốt tụi em là lỡ đây thì phải nghĩ tới chuyện break up, luôn luôn mình phải biết là đây thế nào là break đó, mà lúc break thì sẽ sao, hoặc là ví dụ lúc đây thì lỡ con nhỏ kia từ chối mình, hay là lỡ anh đó từ chối mình sao đó, có have feeling xong. Thì để phòng tránh trường hợp đó thì tốt nhất là một người nên lead. Rồi điều số 5 là make informed decision and take responsibility. Thường là sao? Số 5 thì mai mốt anh sẽ có cái chủ đề riêng về giống như là critical thinking, nhưng mà hiện giờ thì ok, thì anh sẽ chỉ cho tụi em là thế nào là informed decision. Ví dụ informed decision là ví dụ như khi á, là tụi em đưa ra quyết định mà mình chưa nắm hết thông tin đó, mình hay ra quyết định vội thì nó sẽ dẫn tới cái hậu quả nó cũng không được tốt. Vậy anh nói luôn, ví dụ như là cái này là tinh thần từ lập trình đi qua thôi, là khi mà một cái vấn đề xảy ra mình nghĩ hết tất cả tình huống của nó như cái cây gì đó, hiểu không? Mình chia ra tất cả tình huống sẽ xảy ra theo các nhánh cây, rồi ở dưới nhánh cây đó nó có nhánh cây con nữa, cuối cùng tới cái nốt lá cuối cùng luôn, ứng với mỗi nốt lá như vậy mình giải quyết nó như thế nào, hiểu không? Thì á, cái người mà thông minh á là người ta chia nhánh cây cực lẹ, chia đủ tất cả các trường hợp luôn, cái nhánh cây cực to và cực lẹ, và ta nghĩ hết các tình huống luôn, được chưa? Còn cái người kỹ càng á là người ta chia nhánh cây lâu, người ta phải lấy tờ giấy viết ra, người ta chia vẽ xuống, nhưng mà người ta kỹ càng người ta cũng ra được đó, người ta chậm hơn. Còn cái người bột chợp á là chia nhánh cây thiếu, hiểu không? Nhìn thấy như chỉ có mới 3 nhánh cây luôn, cây nó bự vậy nè, hiểu không? Cái người ta ra quyết định dựa trên cái nhánh cây thiếu của người ta, thì cái kết quả thường không tốt lắm ha. Thì cái người không thông minh hay không là ở cái chỗ đó, là cái chỗ là người nào mà jump to conclusion too quickly ha, tức là nhảy tới kết luận quá vội vã, hiểu không? Thực ra là người không thông minh đó, người ta đúng là vì người ta hên, đúng không? Còn hầu hết thời gian là người ta sẽ sai, ok, kiểu người gọi là hàm hồ á, bột chợp á ha. Thì lúc mình làm thì mình tránh cái trường hợp đó, ok. Tốt nhất suy nghĩ sâu xuống, deep nhưng mà nhanh, hiểu không? Đó. Thì anh cũng có những cái game để làm sao mình train cái não này nọ, thì anh sẽ nói về chủ đề sau, ok. Nhưng mà tốt nhất là luôn luôn make decision là phải có inform, phải có đủ thông tin. Rồi tiếp theo là take responsibility, thì là tụi em phải có trách nhiệm. Giả sử mình teamwork 2-3 người, đúng không? Giả sử như cái việc A với việc B cần phải làm xong thì mới ra kết quả, mà mình làm xong việc A của mình rồi, đúng không? Thế thằng kia nó không làm, thấy sao lâu quá nó không làm, thì mình phải gọi điện nhắc nó, hay là mình
chắc nó nói ê sao mày không làm đi, tại vì sao không thôi nó không ra kết quả là cả hai về zero hết. Ví dụ nha, ví dụ như Shekafast có cái chuyện là hẹn tài xế qua dán, đúng không? Tài xế ở đây gọi điện, customer service sẽ nói mấy giờ anh qua dán, đúng không? Tới đó xong rồi là cái bạn ngoài kia, cái bạn ngoài bãi có trách nhiệm là check in tài xế để mà ông biết là ok là ông đã tới lượt rồi, hiểu không? Giả sử như bạn A ở customer service đã làm xong cái chuyện đó rồi, hẹn ông tài xế tới rồi, đúng không? Mà báo cho thằng B, mà thằng B nó quên, chẳng hạn ngày đó nó không ra đứng đó, ông tài xế tới ông đi về, đúng không? Ông tài xế tới ông gọi điện cho anh A, ủa sao tại sao không có ai ra đó, vậy đó. Rồi xong cái bạn A mà quên không gọi cho bạn B á là coi như là ông tài xế không chờ khoảng chừng 15 phút đi về, rồi cuối cùng là công sức của đứa A ngày đầu hẹn là tiêu rồi, hiểu không? Đâu được gì đâu. Đó, đứa B nó quên, đứa A nó nếu đứa A không nhắc đứa B nó quên, thì dĩ nhiên là mình cố gắng hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình, đứa kia không hoàn thành tốt của nó, đó là lỗi của nó, nhưng mà mình cố gắng, mình là teamwork mà, mình nhắc nhở nó chút cho nó quen. Còn nếu thấy đứa nào mà nó cứ trời ơi đất khởi quá thì report lên trên, nó là cái đứa kia nó trời ơi đất khởi quá, hiểu không? Thì cần phải chỉnh nó hay gì đó, hiểu không? Đó là tức là cái hành động report nó không có gì xấu mà kiểu là để giúp đỡ nhau để nhận ra cái vấn đề của nhau để mà làm tốt hơn thôi ha. Đó nên đó điều số 5 là informed decision và responsibility là vậy thôi. Còn ví dụ như thực ra cái key của cái điều informed decision nữa là để mà có được information tốt thì tụi em phải biết hỏi tốt. Đó, hỏi tốt ở đâu thì nói chung câu hỏi mà quan trọng nhất cần phải hỏi là hỏi tại sao. Ok, thì rồi anh sẽ nói về chủ đề đó đi, nhưng mà ý là đó là nếu mà tụi em biết cách đặt câu hỏi tốt, mọi thứ nó đều từ câu hỏi tốt mà ra hết. Ok, anh turn around business này cũng từ câu hỏi tốt mà ra. Ok, hồi xưa là anh mới về đây anh start cái Pinbuy mà anh fail đó, xong rồi từ những câu hỏi tốt mà anh biết turn around thành shake out rồi shake out fast rồi ra thêm IQ, không? Đó. Ok, rồi em phải leave đúng không? Thôi em đi để trẻ. Ok, anh cũng không muốn em unprofessional với ai đó. Ok, rồi các bạn còn lại có câu hỏi gì không? Hỏi cũng nhiều nhưng mà từng chủ đề nó có từng câu hỏi nhỏ. Rồi chơi luôn, hỏi luôn để giả sử trong cái video này là mấy các bạn khác có hỏi giống vậy anh có thể trả lời luôn, các bạn xem video các bạn biết luôn. Ví dụ lúc ông nói là mình cần biết là mình know hết mấy cái case để mà mình đưa ra cái decision đó, thì sao mình biết là mình đã biết hết case chưa? Ở đây nè, ok, tốt nhất là mình phải hỏi người khác, ê có lỗ hổng không? Cái cây của tôi giống vậy nè, có lỗ hổng không? Ví dụ nếu mà em để ý anh làm việc với team này nọ, anh hỏi cái cây của chú đâu, anh cứ hỏi vậy. Ví dụ nó nói rồi anh hỏi đâu cái cây của chú đâu, nói anh nghe, thì các bạn nó sẽ nói cái cây đó ra cho anh coi, là anh biết được coi thì anh coi thử có lỗ hổng không, hiểu không? Dĩ nhiên nếu mà anh có kinh nghiệm hơn mà anh nhìn vô anh cũng không thấy lỗ hổng luôn, thì giả sử như vậy thì nói chung là nó sẽ bị limit bởi cái chuyện là cả team nhìn không ra lỗ hổng. Ok, nhưng mà tốt nhất vậy mình làm xong đúng không, mình hỏi thử một người khác proofread cho mình đó, coi thử cái cây này có lỗ hổng. Đó là chuyện bình thường lúc em lập trình vậy. Tại sao có loại ra bớt? Tại vì thực ra em nghĩ không hết trường hợp, đúng không? Mà có đứa khác ví dụ nó không tốt hơn gì đó nên nghĩ ra là trường hợp đó. Vậy là mình cái point sẽ là nhìn ra cái maximum cái case maximum nhất có thể. Đúng rồi, mình phải chia cái cây ra rộng ra, và sau nữa từng cái trường hợp con phải chia rộng ra hết liền ngay tức, hiểu không? Trường hợp nào giống nhau thì mình gom lại, dĩ nhiên rồi. Đó. Rồi còn câu hỏi gì nữa không? Chẹp cái miệng. Ok, tốt nhất là em đó phải đặt câu hỏi trong mấy chuyện này đó, nó cũng quan trọng. Culture, tại vì culture thật ra là tại sao anh ra bộ culture này không phải là anh mới mở công ty ra anh ra liền cái bộ culture đâu, mà là anh một thời gian anh lên công ty Pinbuy một thời gian, ok, rồi anh lên Shake Out một thời gian, ok, anh mới chiêm nghiệm lại mới rút ra những cái điều gì cần phải làm. Giả sử như công ty này mà là ở bên Úc đúng không, number one khỏi phải đưa vô luôn, default thôi là cái sàn chuẩn của bên đó. Bạn mà không có điều số 1 đúng không, không ai làm business với bạn hết, không ai thuê bạn luôn, không ai làm business với bạn hết, lại bạn bị người ta kiện ra tòa. Ok, đó
nhưng mà anh không biết ở công ty ở Việt Nam có thể là tại cái xã hội ngoài kia nó rối ren quá, thành ra là anh nghĩ là anh phải remind cho em chút. Đó. Em nghĩ về cái việc đó thì chắc để trẻ thì em thấy ít hơn là Đâu, nhưng mà rồi em sẽ bị vô cái lằn ranh. dạ thì ý là do cái cuộc sống ngoài đó, cái là xã hội đó. Nếu như mà mình có một cái xã hội riêng đó thì em nghĩ là giới trẻ nó sẽ muốn vô cái good friend hơn. Nhưng mà đó, ví dụ anh start công ty đúng không, rồi công ty nó sẽ bị đẩy tới cái lằn ranh luôn, là đó là bây giờ đó, muốn lớn thì phải under table vậy, bây giờ anh có chơi không? Câu trả lời của anh là không, tụi em phải dứt khoát được tới đó luôn, đó tới là không, đó tao không có giả sử nếu cái game này em tới đó nó bị cái đó thì mới lớn được nữa đúng không, thì thôi tao thà tao nhỏ đây đó, rồi tao bắt đầu là chơi cái game khác. Ý tưởng nhiều lắm trên cuộc đời này, ý tưởng nhiều lắm đó, tiền bạc cũng khi mà vượt qua một cái ngưỡng nào đó nó cũng rất quan trọng nữa đó. Anh 9 triệu một tháng anh xài hoài không hết đó. Đó ví dụ như vậy đó. Chưa có gọi. Nhưng mà anh có bạn gái, ok. Vẫn không hết, ok. Thì tốn hơn vợ. Đúng, vợ nó còn đi làm, nó chip thêm, nó thêm tiền vô cho mình. Khi mà anh có vợ anh sẽ có con, khi anh có vợ anh sẽ có bố mẹ vợ, có anh chị vợ đó, bạn vợ nữa. Ok. Rồi thôi chắc hết câu hỏi rồi đúng không? Rồi, hoặc là tụi em chưa nghĩ ra thêm đúng không? Anyway thì anh sẽ cố gắng có office hour thứ tư thứ năm hàng tuần, đúng không? Ai muốn trao đổi gì với anh thì anh rất là open, đúng không? Và giả sử tụi em có câu hỏi gì mà về career, nó là đơn giản là em nói là em muốn, giả sử có đứa nào nói rằng là ok em muốn là 3 năm nữa em phải start công ty giống như anh, hoặc bữa anh hoành tráng hơn bây giờ làm sao, anh cũng trả lời luôn. Anh sẽ có những buổi, anh sẽ, nếu mà anh thấy câu hỏi đó nhiều đứa hỏi quá đúng không, bữa nào làm một cái tutorial luôn là làm sao để mà 3 năm sau thì em start một cái công ty khác. How to build a company, how to build a clean company, ok đó. Đó, anh muốn một điều là thật sự vậy á, là mình hoàn toàn có thể thành công bằng cách chơi fair, play fair, ok.